Cuối quý rồi, sếp nhắn một câu nhẹ tanh. Gửi anh cái báo cáo kết quả marketing quý 2 nhé. Còn trên tay bạn, chỉ có mấy dòng ghi chú gạch đầu dòng với một file số liệu campaign chưa ai buồn mở. Mùi viết cho ra một bản báo cáo tử tế, có khi mất nguyên buổi chiều. Tập trước, Claude biến biên bản cuộc họp thành việc cần làm. Tập này, nó biến đúng cái mớ ghi chú và số liệu thô đó thành một bản báo cáo hoàn chỉnh. Bố cục rõ ràng, có bảng số liệu, đủ để gửi thẳng cho sếp. Ghi chú thô, 10 phút sau là báo cáo. Đây là 3 việc Claude sẽ làm cho bạn hôm nay. 1. Bạn dán mớ ghi chú thô vào. Claude trả về một bản báo cáo gọn gàng, nhiều mục, bối cảnh, kết quả nổi bật, phân tích theo từng kênh và đề xuất cho quý sau. 2. Bạn đưa thêm file số liệu. Nó lập một bảng tổng hợp theo kênh, chi phí, số lead, giá mỗi lead và hiệu quả ROI, rồi chỉ thẳng nên dồn tiền vào kênh nào. 3. Lưu tất cả thành một project, rồi copy sang Google Docs để chỉnh và gửi. Và như mọi tập, mình nhắc trước, việc tạo hay sửa tài liệu, Claude đều phải xin phép bạn, không bao giờ tự ý. Cần gì để làm theo? Tin vui là phần lõi, biến ghi chú và số liệu thành báo cáo, thì ngay cả bản miễn phí của Claude hay ChatGPT cũng làm được. Bạn dán nội dung vào, nó vẫn viết ra báo cáo và bảng số liệu, chỉ là bạn tự copy sang Google Docs thôi. Còn nếu muốn Claude đọc thẳng file nằm sẵn trong Google Drive thì cần gói trả phí 20 đô một tháng, khoảng 500.000 đồng, Claude Pro hoặc ChatGPT bản Plus. Cả hai gói đều thanh toán được qua App Store hay Google Play bằng thẻ ngân hàng trong nước, khỏi cần thẻ quốc tế. Trước khi để Claude đụng vào Google Drive, nó nhanh về an toàn. Bấm ảnh đại diện, vào Customize, mở mục Connectors rồi chọn Google Drive. Ở phần Tool Permissions, Claude liệt kê rõ từng việc nó được phép làm. Để ý nhé, nhóm việc chỉ đọc, tìm file, đọc nội dung, xem thông tin, để Always Allow cho tiện. Nhưng nhóm việc khi tạo tài liệu mới, sao chép file, Claude để mặc định là Needs Approval, tức là phải hỏi bạn duyệt mỗi lần. Đó chính là tấm lưới an toàn. Đọc thì để máy tự lo, nhưng hễ muốn tạo hay sửa thứ gì trong Drive của bạn, Claude đều phải xin phép. Toàn quyền vẫn nằm trong tay bạn. Giờ vào việc chính. Đây là mớ ghi chú kết quả marketing quý 2, kiểu ai cũng có sau một quý chạy việc. TikTok tiếp cận tốt, PR tốn mà ít lead, Facebook đang đuối dần. Mỗi thứ một dòng, chẳng theo thứ tự nào. Mình dán nguyên đống đó vào Claude, rồi gõ. Viết giúp tôi một báo cáo hoàn chỉnh, có bối cảnh, kết quả, phân tích theo từng kênh, vấn đề và đề xuất cho quý sau. Có một câu dặn rất quan trọng, chỉ dựa trên ghi chú, đừng tự biện số liệu. Và đây, Claude trả về cả một bản báo cáo. Mở đầu là bối cảnh và mục tiêu, kèm bảng 3 nhóm campaign, tổng ngân sách 313 triệu. Kéo xuống là phần hay nhất, phân tích từng kênh. TikTok tiềm năng cao, chi phí thấp. Google Ads lead chất lượng. Facebook có dấu hiệu suy giảm. Còn PR thì chi phí cao mà ít lead. Rồi tới phần đề xuất cho quý 3. Dồn ngân sách vào đâu, giảm chỗ nào, tuyển thêm ai. Cái mớ gạch đầu dòng lúc nãy giờ thành một bản báo cáo có đầu có cuối, đọc là hiểu mà gửi được luôn. Báo cáo bằng chữ thì có rồi, nhưng sếp nào cũng thích con số. May là mình có sẵn một file số liệu campaign, ngân sách, lượt tiếp cận, số lead, doanh thu của từng kênh. Mình dán luôn cái bảng đó vào, rồi nhờ Claude lập giúp một bảng tổng hợp theo kênh, tính chi phí mỗi lead và hiệu quả ROI, sắp từ cao xuống thấp. Claude tính, rồi trả về một cái bảng gọn gàng. Google Ads dẫn đầu, 1 đồng bỏ ra, thu về 6 đồng. TikTok bám ngay sau, hơn 5 lần, mà giá mỗi lead chỉ 51.000, rẻ nhất bảng. Facebook ở mức trung bình, còn PR báo chí thì đỏ chót, 1 đổi 1, giá mỗi lead lên tới 750.000, gấp hơn 10 lần mục tiêu. Và Claude không chỉ kể bảng cho đẹp, nó nói thẳng nên rút bớt ngân sách PR, dồn sang TikTok và Google Ads. Từ một file số liệu khô khan thành một khuyến nghị bạn mang vào họp dùng được ngay. Báo cáo có rồi, giờ đưa thẳng nó sang Google Docs. Mình gõ, lưu báo cáo này thành một Google Doc trong Drive của tôi. Và để ý nhé, vì tạo tài liệu là việc khị, Claude dừng lại xin phép. Claude muốn tạo file trong Google Drive. Đúng cái cổng an toàn ở đầu video. Giờ bạn thấy nó chặn thật chứ không phải nói suông. Mình bấm cho phép. Vài giây sau, Claude báo đã lưu xong. Mở Google Drive lên, báo cáo nằm sẵn ngay trong đó. Bấm vào, một Google Doc hoàn chỉnh, tiêu đề rõ ràng, từng đề mục và bảng số liệu là bảng thật, có viền, có màu, chứ không còn là chữ thô nữa. Chỉ việc chỉnh vài chỗ cho hợp ý, rồi chia sẻ cho sếp.
Và để lần sau khỏi làm lại từ đầu, bạn lưu cách làm này thành một project tên trợ lý báo cáo. Từ đó, chỉ cần dán ghi chú với số liệu vào là có ngay báo cáo như thế này. Vài mẹo để báo cáo ra đúng ý. Thứ nhất, chỉnh độ dài và giọng văn chỉ bằng một câu, rút gọn còn một trang, hay viết trang trọng hơn để chỉnh xếp lớn. Claude viết lại ngay, bạn khỏi sửa tay. Thứ hai, cần bản tiếng Anh để gửi đối tác. Bảo nó dịch cả báo cáo sang tiếng Anh, giữ nguyên bảng số liệu. Thứ ba, ngoài bản đầy đủ, nhờ Claude viết thêm một bản tóm tắt 5 dòng để dán vào email hay nhắn nhanh cho sếp trước khi gửi file chi tiết. Cùng một nội dung, nhiều phiên bản, tùy người đọc. 3 điều cần nhớ để dùng vừa đúng vừa an toàn. 1. Luôn đối chiếu lại số liệu. Claude tính từ đúng những gì bạn đưa, nhưng nếu ghi chú của bạn đã sai hay thiếu thì báo cáo cũng lệch theo. Lướt lại vài con số quan trọng, tổng ngân sách, doanh thu, đối chiếu với file gốc trước khi gửi. 2. Nói rõ báo cáo này cho ai đọc. Viết cho sếp, khác gửi cho khách hàng, khác đăng nội bộ. Cho Claude biết người nhận, nó sẽ chỉnh giọng và mức chi tiết cho hợp. 3. Và quan trọng nhất, không bao giờ để AI tự gửi hay tự đăng. Claude chỉ viết, người đọc lại, chốt và bấm chia sẻ luôn là bạn. Đó cũng là lý do việc ghi vào Drive vẫn để ở chế độ phải duyệt chứ không bật tự động. Vậy là từ một mớ ghi chú gạch đầu dòng và một file số liệu, bạn có một bản báo cáo hoàn chỉnh, có bố cục, có bảng, có đề xuất chỉ trong vài phút mà vẫn hoàn toàn kiểm soát vì người chốt và bấm gửi luôn là bạn. 3 câu lệnh và mẫu project mình để hết trong phần mô tả, copy là dùng được ngay. Tuần sau, mình sẽ đi xa thêm một bước, đưa thẳng cả một bảng tính Google Sheets cho Claude để nó đọc số liệu, tìm ra xu hướng và gợi ý biểu đồ, tức là phân tích chứ không chỉ tổng hợp. Nếu tập này hữu ích, để lại bình luận xem bạn hay phải làm loại báo cáo nào nhất, mình sẽ làm một mẫu riêng cho nó. Cảm ơn các bạn đã xem, hẹn gặp lại tuần sau.